Xin chào các bạn, đây là Thịnh Vượng Trung Úc, quốc gia sở hữu diện tích lên tới 7.688.287 km2, đứng thứ 6 trên thế giới. Tuy nhiên, sự rộng lớn ấy không đồng nghĩa với việc toàn bộ lãnh thổ đều được khai thác hiệu quả. Trên thực tế, phần lớn đất đai của quốc gia này rơi vào tình trạng khô hạn quanh năm, đặc biệt là vùng Outback, khu vực chiếm khoảng 73% diện tích đất liền nhưng lại gần như vắng bóng con người. Bởi lẽ, cả vùng này bị bao phủ bởi khí hậu sa mạc khắc nghiệt, nguồn nước khan hiếm và thổ nhưỡng nghèo nàn, khiến cho các hoạt động nông nghiệp hay là định cư lâu dài trở nên cực kỳ khó khăn. Vì thế, mặc dù sở hữu một lãnh thổ khổng lồ, người dân Úc lại tập trung dày đặc dọc theo các dải ven biển, trong khi phần trái tim khô cằn của đất nước bị bỏ ngỏ, chỉ thưa thớt vài cộng đồng sinh sống rải rác. Chính hiện thực ấy đã thôi thúc xứ sở chuột túi theo đuổi nhiều kế hoạch táo bạo với hy vọng biến những vùng đất cằn cỗi thành nguồn lực phát triển mới. Dù có kế hoạch được triển khai thành công, nhưng cũng có kế hoạch chỉ dừng lại trên giấy. Tất cả đều phản ánh quyết tâm của người Úc trong việc tìm ra lời giải cho bài toán khan hiếm nước và sự phân bổ dân cư mất cân đối. Trong số những dự án táo bạo từng được đề xuất thì nổi bật nhất là loạt kế hoạch nhằm làm ngập một phần của vùng Outback với mong muốn thay đổi diện mạo địa lý cũng như tác động mạnh mẽ đến kinh tế, môi trường và xã hội của đất nước. Vậy kế hoạch này là như thế nào, đang trong trạng thái ra sao? Hãy cùng chúng mình tìm hiểu qua video hôm nay nha! Tổng quan về vùng Outback. Trước tiên ta cần hiểu rằng, thuật ngữ Outback xuất phát từ cụm từ chỉ phần sân sau trong tiếng Anh Úc của thế kỷ 19, rồi dần trở thành biểu tượng chỉ toàn bộ vùng đất xa xôi, hoang vu phía sau các đô thị ven biển. Tổng quan về địa lý thì khu vực này trải dài từ bờ biển phía Bắc xuống tận miền Nam, bao phủ diện tích khoảng 5.600.000 km2, chiếm tới 73% tổng diện tích đất nước. Do vậy, vùng đất này có sự đa dạng về địa hình, nơi tồn tại các sa mạc cát đỏ mênh mông xen lẫn với những cao nguyên khô cằn, các thung lũng hẻo lánh và những đồng bằng rộng lớn. Đồng thời, điều kiện khí hậu cũng rất khắc nghiệt, với lượng mưa rất thấp, nhiệt độ có thể thay đổi cực đoan theo mùa, cũng như thời tiết nắng nóng hay lạnh giá đều là thử thách đối với con người và hệ sinh thái. Điều đáng nói là do cách xác định ranh giới giữa các vùng có thể thay đổi tùy theo các tiêu chí khác nhau, nên rất khó để đưa ra số dân chính xác chung cho toàn vùng. Số liệu này chủ yếu áp dụng cho khu vực đồng cỏ đã được pháp luật công nhận, đôi khi còn được gọi là vùng thoát. Theo lần thống kê gần nhất, tổng dân số nơi đây chỉ vào khoảng 607.000 người, chiếm tỷ lệ nhỏ trong quy mô dân số cả nước, với khoảng 17% là người bản địa vẫn giữ bản sắc riêng, ít bị di rời như các vùng đô thị. Sở hữu lượng dân cư khiêm tốn như vậy nên mật độ của khu vực này cực kỳ thấp, chỉ khoảng 0,11 người trên 1 km2, tạo nên một không gian rộng lớn hầu như trống trải và thưa thớt dân cư. Tuy nhiên, điều này cũng mang đến những điều tích cực do ít chịu tác động của con người, nên Outback được xem là một trong những khu vực tự nhiên còn nguyên vẹn nhất trên thế giới, cùng với rừng Boreal, sa mạc Sahara, sa mạc Gobi hay là rừng Amazon. Đặc biệt, các thảo nguyên miền Bắc là vùng đồng cỏ còn nguyên sơ nhất trên toàn cầu. Về địa chất, Outback nổi lên với các địa điểm hóa thạch như là Riversley, di sản thế giới chứa đựng nhiều di tích động vật có vú, chim và bò sát cổ đại. Còn về hệ sinh thái, nơi đây cũng sở hữu hệ động thực vật phong phú và đa dạng, từ kangaroo đỏ, đà điểu emu, chó dingo cho đến những loài chim nhiệt đới và bò sát. Tuy nhiên, sự du nhập của các loài ngoại lai như là lạc đà, ngựa hoang Brumby, thỏ, cáo hay mèo hoang dã đã gây ra nhiều tác động tiêu cực, buộc chính quyền phải đầu tư lớn vào kiểm soát và tiêu diệt. Về lịch sử, vùng đất này gắn liền với cả người bản địa lẫn người châu Âu. Theo đó, người thổ dân Úc đã sinh sống tại đây hơn 50.000 năm, chinh phục được cả những sa mạc khắc nghiệt nhất và đến nay vẫn giữ mối liên hệ mật thiết với vùng đất truyền thống, được pháp luật công nhận thông qua quyền sở hữu bản địa. Trong khi các cuộc thám hiểm của người châu Âu vào thế kỷ 19 ban đầu mang tính rời rạc, chủ yếu tập trung vào việc tìm kiếm con đường nội địa và biển trong đất liền, cũng như mở ra các tuyến đường, tạo khả năng di chuyển qua Outback, phục vụ vận tải và xây dựng cơ sở hạ tầng. Đến thế kỷ 20, vùng đất này tiếp tục gắn với các thử nghiệm hạt nhân, phát triển đường xá và hoạt động khai khoáng quy mô lớn. Đối với lĩnh vực kinh tế, hoạt động chủ chốt của vùng đất này là chăn thả gia súc và cừu trên diện tích rộng lớn, chủ yếu dựa vào nguồn nước ngầm từ lưu vực Great Artesian. Với đặc thù ít sử dụng phân bón hay hóa chất, nên nhiều trang trại ở đây được chứng nhận hữu cơ, góp phần đưa Úc trở thành vùng sản xuất hữu cơ lớn nhất thế giới. Ngoài nông nghiệp, du lịch cũng phát triển mạnh với những điểm đến nổi tiếng toàn cầu như là Uluru, Katatua, Kakadu, dãy núi McDonald hay là Devil Marbles,
thu hút hàng trăm nghìn lượt khách mỗi năm. Bên cạnh đó, khai khoáng đóng vai trò xương sống của nền kinh tế. Outback dựa vào quặng sắt, nhôm, mangan, uranium, vàng, niken và cả dầu khí, với những khu vực từng tạo nên danh tiếng quốc tế cho quốc gia này trong ngành khai khoáng và xuất khẩu tài nguyên như là Pilbara, Broken Hill, Cooper Pedy hay là Agrite. Bên cạnh đó, hệ thống hạ tầng y tế, giáo dục và giao thông ở vùng đất này cũng được duy trì bởi những mô hình đặc biệt. Tiêu biểu là dịch vụ bác sĩ bay hoàng gia từ năm 1928 đảm bảo cứu thương và chữa bệnh bằng đường hàng không. Trong khi trường học truyền thanh hỗ trợ giảng dạy từ xa qua radio và sau này là bằng viễn thông vệ tinh. Về giao thông, các tuyến đường chính như là cao tốc Stuart, đường sắt Adelaide, Darwin cùng với mạng lưới sân bay nhỏ chẳng hạn như Alice Springs, Mount Isa và Cooper Pedy đã giúp kết nối các khu vực rải rác trong sa mạc mênh mông. Hình dung về một dự án không tưởng. Với 3/4 lãnh thổ nằm trong vùng Outback khô cằn, Australia từ lâu đã trăn trở với câu hỏi làm sao để tận dụng phần lớn đất đai tưởng chừng bỏ phí này. Suốt nhiều thập kỷ, không ít kế hoạch cải tạo đã được hình thành, trong đó táo bạo nhất là ý tưởng biến trung tâm lục địa trở thành một biển nội địa trải dài đến 1.000 km, tương đương với địa Trung Hải thu nhỏ giữa sa mạc. Tham vọng ấy dù được ước tính tốn kém tới 200 tỷ đô la, nhưng hứa hẹn có thể thay đổi khí hậu, mở ra cơ hội nông nghiệp và tái định hình bộ mặt của cả lục địa. Cơ sở để người Úc nuôi dưỡng những dự án này nằm ở hai yếu tố thủy văn đặc biệt. Thứ nhất là từ hàng triệu năm trước, thực sự đã có một vùng biển nội địa tồn tại ở đất nước này, có tên là Eromanga. Trong giai đoạn 140 triệu cho đến 100 triệu năm trước, nó đã từng bao phủ miền Trung nước Úc, là nơi cư ngụ của những loài bò sát biển khổng lồ và Ammonite cổ đại. Nói cách khác, khát vọng tái tạo lại một biển nội địa chẳng qua là sự hồi tưởng hay là khôi phục lại di sản mà tự nhiên đã từng ban tặng cho vùng đất này. Thứ hai, khu vực Outback tồn tại một hồ nước đặc biệt có tên là hồ Erie. Thực tế, đây vốn là bồn trũng lớn nhất lục địa, nằm ở vị trí thấp hơn 15 mét so với mực nước biển. Đồng thời, nó cũng là hồ tự nhiên lớn nhất lục địa khi là nơi tiếp nhận khoảng 1/6 lượng nước chảy bề mặt của cả nước với diện tích lưu vực lên tới 1.200.000 km². Tuy nhiên, do khí hậu khô nóng, lượng mưa trung bình nơi đây đã được ghi nhận chỉ khoảng 140 mm mỗi năm, đất đai khô nứt, nắng nóng kéo dài suốt mùa hè và gió sa mạc thường xuyên quét qua mang theo bụi cát. Phần lớn thời gian trong năm, bề mặt hồ chỉ là một đồng bằng muối mênh mông, trắng xóa và phẳng lì, phản chiếu ánh sáng mặt trời chói gắt. Nhưng trong những giai đoạn hiếm hoi, khi mưa lớn trút xuống các lưu vực phía Bắc và Đông, nước từ các con sông như là Cooper, Warburton hay là Diamantia đổ về, biển Erie trở thành một biển nội địa khổng lồ có thể kéo dài hàng trăm km, thậm chí có diện tích vượt quá 9.500 km² trong những năm mưa lớn. Bằng chứng là vào năm 1974, mực nước hồ đã dâng cao tới 6 mét, hay như vào năm 2025 mới đây, lũ từ Queensland tràn xuống Channel Country, đưa nước sa mạc về Erie, biến cả vùng thành biển nội địa xanh biếc, làm bùng nổ sự sống và thu hút hàng triệu chim di cư từ tận Đông Á. Vì phần lớn thời gian chịu điều kiện khắc nghiệt, nên mỗi lần ngập nước, toàn bộ hệ sinh thái nơi đây bừng tỉnh, các loài cá di cư ngược dòng, thảm thực vật sa mạc xanh rì trở lại và đặc biệt là hàng trăm nghìn con chim nước, trong đó có bồ nông Úc tập trung về sinh sản. Và chính sự luân phiên khắc nghiệt giữa khô cạn và tràn ngập sự sống đã biến Erie trở thành trung tâm của nhiều kế hoạch táo bạo. Các nhà hoạch định cho rằng nếu có thể điều tiết hoặc là đưa thêm nguồn nước ổn định về hồ, thì không chỉ một vùng sa mạc khô hạn có thể đổi khác mà còn mở ra tiềm năng phát triển nông nghiệp, giao thông thủy nội địa và thậm chí là cả khí hậu khu vực. Vậy những kế hoạch nào đã từng được đưa ra? Câu chuyện bắt đầu từ thế kỷ 19, khi các nhà thám hiểm châu Âu tin rằng trung tâm lục địa Úc ẩn chứa một hồ hay là biển lớn. Với niềm tin ấy, Charles Stuart đã bắt đầu chuyến thám hiểm của mình vào năm 1844, mang theo một chiếc thuyền săn cá voi khổng lồ cùng với hơn 200 con cừu làm lương thực với hy vọng tìm thấy biển nội địa giữa sa mạc. Nhưng thực tế lại phũ phàng khi đoàn thám hiểm chỉ tìm thấy những cồn cát khô nứt và đất đỏ mênh mông trải dài vô tận. Vì thế, đối với Stuart thì giấc mơ về biển trong sa mạc đã thất bại. Đến năm 1883, Sir Richard Baker, chủ tịch đầu tiên của Thượng viện Úc, đã đưa ra đề xuất táo bạo, đó là đào một kênh dài 340 km từ vịnh Spencer băng qua hồ Torrens để dẫn nước biển vào hồ Erie. Theo tính toán, hồ Erie với diện tích 8.800 km² đồng muối có thể trở thành một biển nước mênh mông ngay giữa lòng lục địa. Tuy nhiên, khảo sát địa hình cho thấy
hồ Torrens lại cao hơn mực nước biển tới 30 mét, đồng nghĩa với việc muốn bơm nước vào hồ Erie sẽ cần đến một khoản chi phí khổng lồ. Ước tính khi đó rơi vào khoảng 151 triệu cho đến 3 tỷ bảng Anh, tương đương 735 triệu cho đến 14,6 tỷ đô la theo tỷ giá năm 1905. Đây là một con số khổng lồ, vượt xa khả năng tài chính của quốc gia non trẻ, và vì lẽ đó nên kế hoạch đã đành bị bỏ dở. Sau đó, giấc mơ ấy chỉ thực sự được hồi sinh mạnh mẽ trong thập niên 1930-1940, khi xứ sở chuột túi rơi vào tình trạng hạn hán khốc liệt sau thời kỳ đại khủng hoảng. Trong khi thế giới lại chứng kiến các công trình kỳ tích như là kênh đào Panama hay hệ thống thủy điện Tennessee, một số người tin rằng nếu các nước khác làm được những công trình vĩ đại thì Úc cũng có thể. Trong bối cảnh đó, vào năm 1938, kỹ sư John Bradfield, người được mệnh danh là cha đẻ của cây cầu cảng Sydney, đã đưa ra một trong những kế hoạch táo bạo nhất trong lịch sử quốc gia Đại Tây Dương, mà sau này nó được gọi là kế hoạch Bradfield. Theo đó, ông đề xuất một mạng lưới khổng lồ dài 2.300 km, gồm đập, kênh đào và hầm xuyên núi để chặn các dòng sông con Tule, Herbert và Burdekin. Lý do là bởi đây là những con sông nhiệt đới có lượng mưa dồi dào và lưu lượng lớn, nhưng lượng nước này lại đổ hết ra biển. Hơn nữa, chúng còn có vị trí nằm gần dãy Great Dividing, cho phép xây dựng đập, kênh và hầm xuyên núi để đưa nước vào nội địa. Do đó, các công trình này sẽ chuyển hướng dòng chảy vượt qua dãy Great Dividing, sau đó đổ về hồ Erie, nơi thấp hơn mực nước biển 15 mét. Bradfield tin rằng dự án này sẽ biến Erie trở thành một biển nhân tạo rộng khoảng 1.200.000 km2, bao phủ tới 15,6% diện tích nước Úc. Lợi ích được ông liệt kê rất nhiều, chẳng hạn như sẽ tạo ra 370 MW thủy điện, tưới tiêu cho hàng nghìn km đất canh tác, giảm nhiệt độ sa mạc, kích thích mưa nhân tạo và biến Outback trở thành thung lũng trung tâm California của nước Úc. Không chỉ vậy, nó còn hạn chế xói mòn ở Trung Queensland, cải thiện vi khí hậu nội địa nhờ tăng thảm thực vật và lượng mưa, cũng như giảm nguy cơ lũ lụt ở ven biển và mở ra tiềm năng phát triển năng lượng sinh học từ tảo. Trước tình hình khó khăn của đất nước, kế hoạch này được coi là biểu tượng hy vọng, với tiêu đề trên các trang báo là Greening the Desert, tạm dịch là xanh hóa sa mạc, còn nông dân Queensland đặt sự mong chờ vào một tương lai tươi sáng dành cho họ. Ngoài ra, trong bối cảnh Thế chiến thứ hai, nhất là sau khi Darwin bị Nhật ném bom vào năm 1942, thì dự án càng được xem là công cụ chiến lược để tăng dân cư miền Bắc, củng cố an ninh quốc phòng của đất nước. Dù vậy, các thách thức cũng sớm lộ rõ, bao gồm chi phí khổng lồ, địa hình hiểm trở, tốc độ bốc hơi quá cao và các tính toán quá lạc quan về nguồn nước. Các đánh giá khoa học chỉ ra rằng Bradfield đã tính sai gấp đôi lượng nước có thể khai thác, do đó nếu hồ Erie muốn duy trì thành biển thì cần ít nhất 300 km khối nước. Thế nhưng, dưới khí hậu khắc nghiệt, mỗi năm hồ có thể bốc hơi lên tới 3 mét nước, gấp 10 lần lượng nước bổ sung. Do vậy, để duy trì hồ cần bơm lượng nước bổ sung và chi phí bơm ước tính sẽ dao động từ 10 cho đến 200 tỷ đô la. Con số này vượt sang ngân sách cầu cảng Sydney. Đồng thời sự can thiệp vào hệ thống sông ngòi sẽ đe dọa các hệ sinh thái nhạy cảm và cả cộng đồng thổ dân phụ thuộc vào chúng. Vì lẽ đó, sau khi Bradfield qua đời vào năm 1943 thì dự án cũng đã lùi vào dĩ vãng. Tuy nhiên, ý tưởng không bao giờ hoàn toàn biến mất. Trong thập niên 1950, tiếp tục có ý kiến cho rằng hồ Erie nếu được lấp đầy sẽ bốc hơi tạo thành mây, từ đó có thể kích thích mưa theo ý muốn, biến Alice Springs trở thành thủ đô mới của nước Úc. Sau đó, đến thập niên 1980, nhiều chính trị gia vẫn khơi lại giấc mơ Bradfield. Nhưng giới khoa học lại ngày càng hoài nghi. Các nhà khí tượng học tính toán rằng hồ nước này sẽ mất tới 2.500 mm nước mỗi năm do bốc hơi, biến nó trở thành một máy hút nước khổng lồ hơn là máy tạo mưa. Bởi lẽ, khi Erie tự nhiên đầy nước vào năm 1974, các nghiên cứu cho thấy hiệu ứng tăng mưa chỉ giới hạn trong phạm vi 50 km, con số này là quá nhỏ so với kỳ vọng. Thêm vào đó, việc đưa nước mặn vào nội địa còn làm dấy thêm lo ngại về chất lượng muối tích tụ, kênh đào bị tắc nghẽn và nguy cơ biến cả vùng rộng lớn trở thành đầm lầy chết. Cái tên dự án Bradfield vẫn được dùng trong các kỳ bầu cử vào năm 2007 và 2019 như một biểu tượng của tham vọng biến đổi Outback. Vào năm 2019, một phiên bản mới nhất với tên gọi là Bradfield mới được ra đời. Kế hoạch lần này tập trung vào việc xây đập Hell's Gate khổng lồ, cao gấp đôi thiết kế cũ để tích nước, rồi dẫn về miền Tây và Nam Queensland thông qua các đường hầm và kênh dẫn bằng trọng lực nhằm biến nơi đây trở thành một vựa lương thực mới. Chi phí ban đầu dự kiến khoảng 10,42 tỷ đô la, nhưng chỉ vài năm sau, tức là vào năm 2022, con số đã tăng vọt lên gấp đôi, tương đương 20,84 tỷ đô la,
khiến cho chính phủ buộc phải dừng lại. Thay vào đó, Canberra chọn phương án thực tế hơn là xây dựng những hồ chứa vừa và nhỏ ven biển, được gọi là lưới Bradfield thu nhỏ, nhằm đáp ứng nhu cầu nước mà vẫn khả thi về kinh tế. Vào năm 2020, một ý tưởng hiện đại hơn đã xuất hiện mang tên Inland Sea Project 2.0. Thay vì dẫn dòng sông, kế hoạch này muốn sử dụng năng lượng mặt trời để khử mặn nước biển rồi bơm 600 km vào nội địa, hình thành một hồ nhân tạo ngay giữa sa mạc. Bởi một hồ nước mặn có thể hạn chế tốc độ bốc hơi, đồng thời tạo hiệu ứng khí hậu làm tăng lượng mưa, nhưng chỉ riêng về chi phí đường ống đã lên tới 200 tỷ đô la, trong khi muối cũng gây ra các vấn đề như là nước mặn sẽ làm đất trở nên vô dụng và không thể canh tác. Cùng với đó, dự án này có thể vi phạm quyền lợi chính đáng của thổ dân Arabana bởi lưu vực hồ Erie là vùng đất tổ tiên của họ. Ở thời điểm hiện tại, thay vì theo đuổi những dự án viển vông trị giá hàng chục tỷ đô la, chính phủ Úc đã chuyển hướng sang các giải pháp thiết thực hơn, chẳng hạn như chiến lược nhiệm vụ chống hạn đang tập trung vào hàng loạt các biện pháp nhỏ nhưng bền vững, bao gồm xây hồ chứa địa phương, cải tiến hệ thống tưới tiêu, tái sử dụng nước và phát triển nông nghiệp thích ứng khí hậu. Đây được coi là cách tiếp cận thực tế hơn nhằm bảo vệ cả con người lẫn hệ sinh thái trước biến đổi khí hậu ngày càng gay gắt. Tương lai nào cho biển nội địa? Dù được đặt vấn đề trong suốt 100 năm qua, nhưng triển vọng về việc phủ xanh lục địa của nước Úc vẫn gặp phải nhiều thách thức khoa học, kỹ thuật, kinh tế và xã hội, mà nguyên nhân chính là việc thiếu nguồn nước ổn định để duy trì cho vùng biển nội địa rộng lớn. Cụ thể hơn, khí hậu khắc nghiệt của vùng Outback là rào cản lớn nhất, bởi lẽ nhiệt độ mùa hè thường vượt quá 40 độ C, khiến cho tốc độ bay hơi cực kỳ cao, có thể làm mất tới 80% lượng nước mỗi năm. Thêm vào đó, Erie là một lưu vực nội sinh, nước không có lối thoát, dẫn đến tích tụ muối và khoáng chất. Do vậy, nguy cơ nơi đây bị biến thành một biển chết khổng lồ là rất cao. Mặt khác, chỉ riêng việc lấp đầy hồ đã đòi hỏi một lượng nước gấp đôi Nasser, hồ nhân tạo lớn nhất châu Phi, tức là lượng nước thực tế cần có thể lên tới 260 tỷ mét khối, trong khi mực nước giảm mỗi năm do bốc hơi, buộc phải bơm liên tục để duy trì, khiến chi phí dự kiến tăng vọt. Còn nguồn nước sẵn có và dòng chảy thực tế của các con sông như là Burdekin, Herbert và Tully lại không dồi dào như ước tính ban đầu của Bradfield, khiến cho việc bơm và dẫn nước ngày càng thiếu tính khả thi. Ngoài ra, việc hình thành biển nhân tạo rộng hàng nghìn km vuông cũng làm tăng nguy cơ nhiễm mặn đất, biến vùng sa mạc thành nơi không thể canh tác, đồng thời ảnh hưởng xấu đến hệ sinh thái nội địa. Bên cạnh đó, thách thức kỹ thuật và kinh tế còn đến từ quy mô khổng lồ của công trình. Để dẫn nước hơn 1.500 km từ miền Bắc về hồ Erie, phải xây dựng cả một hệ thống đập, kênh và đường hầm vượt trội về quy mô, trong đó có những hạng mục lớn hơn cả công trình đường hầm eo biển Anh-Pháp, khiến cho chi phí và rủi ro tài chính trở nên quá lớn. Dù kế hoạch Bradfield từng gợi lên hy vọng có thể tăng lượng mưa ở miền Trung nước Úc, nhưng các nghiên cứu gần đây cho thấy điều này sẽ khó có thể trở thành hiện thực. Cụ thể thì kế hoạch này dựa trên lập luận rằng việc tưới bổ sung từ các hồ và kênh nhân tạo có thể làm tăng lượng mưa trung bình gấp đôi hoặc là gấp 3. Tuy nhiên, các mô hình khí hậu cho thấy hiệu quả thực tế của điều này là rất hạn chế, bởi lẽ khi nước bề mặt bốc hơi, nó làm mát không khí, khiến cho không khí không bốc lên nhiều và lượng mưa cục bộ hầu như không tăng. Đồng thời, nước bốc hơi sau đó sẽ bị gió phân tán trên diện rộng, nên tác động đến lượng mưa tại chỗ là rất nhỏ. Tất cả đã cho thấy, dù đầu tư hàng chục tỷ đô la, thì lượng nước dẫn về các vùng khô hạn vẫn không đủ để bù đắp chi phí, trong khi các nhà sinh thái học cảnh báo rằng việc lấy nước khỏi hệ sinh thái tự nhiên có khả năng gây hại cho động thực vật, phá vỡ dòng chảy sông ngòi, làm ảnh hưởng đến ngư nghiệp và cả các thị trấn ven biển phụ thuộc vào nguồn nước này. Đặc biệt, trong lòng vùng Outback khô hạn tồn tại một hệ thống nước ngầm khổng lồ mang tên lưu vực Great Artesian, với diện tích trải rộng gần 22% lãnh thổ nước Úc và chứa khoảng 64.900 km khối nước ngọt. Đây được coi như mạch sống nuôi dưỡng hàng triệu cư dân, các trang trại chăn nuôi và nhiều hệ sinh thái đặc hữu chỉ có thể tồn tại nhờ nguồn nước ổn định ấy. Về bản chất, nó là một kho chứa nước ngầm tự nhiên cực lớn nằm dưới lòng đất. Dựa vào cấu trúc bên trong là những lớp đá sa thạch có nhiều lỗ rỗng nhỏ li ti, giữ nước lại giống như đất cát hút nước sau mưa, còn phía trên là những tầng đá không thấm, giống như một cái nắp kín tự nhiên, giúp cho nguồn nước ổn định và không bị thất thoát, ngay cả khi bên trên là vùng sa mạc khô cằn hầu như không có sông hồ. Trong khi nguồn nước bổ sung đến từ nước mưa ở các vùng cao phía đông nước Úc, đặc biệt là Queensland và New South Wales, nguồn nước này dần thấm qua đất, sau đó chảy rất chậm vào các tầng đá, với mỗi năm di chuyển được 1 cho đến 5 mét.
Đó là lý do mà nước của bể này rất quý giá khi phải tích lũy từ hàng nghìn cho đến hàng triệu năm. Vì lẽ đó, việc xây dựng một biển nhân tạo hàng trăm cho đến hàng nghìn km vuông tại đây sẽ tạo áp lực lớn lên các tầng đá, gây nguy cơ xâm nhập mặn và vỡ dòng chảy ngầm, làm cạn kiệt các con suối như là Witira, Dalhousie cũng như đe dọa đến sinh cảnh đặc hữu. Hơn nữa, sự thay đổi cân bằng thủy lực còn có thể gây rạn nứt tầng chắn, làm rò rỉ và trộn lẫn nước ngọt với nước mặn, trong khi tốc độ bổ sung lại quá chậm. Do vậy thiệt hại sẽ kéo dài hàng thế kỷ đến thiên niên kỷ. Hậu quả là sự suy giảm nguồn nước thiết yếu cho sinh hoạt, nông nghiệp, năng lượng địa nhiệt, đồng thời ảnh hưởng nghiêm trọng đến các cộng đồng bản địa như là người Arabana, vốn gắn bó với các con suối và mạch nước ngầm từ hàng nghìn năm. Nói cách khác, việc hình thành biển nhân tạo ở Outback không chỉ là thay đổi bề mặt mà còn dẫn đến ảnh hưởng sâu vào hệ thống thủy văn cổ, đe dọa vào huyết mạch duy nhất của nội địa. Ngoài ra, dòng chảy ven biển hiện được coi là duy trì các hệ sinh thái nhạy cảm, nhất là rạn san hô Great Barrier, hệ thống rạn san hô lớn nhất thế giới, nên việc can thiệp sẽ gây phản đối mạnh mẽ từ cộng đồng môi trường và chính quyền. Chưa dừng lại ở đó, các yếu tố pháp lý và xã hội hiện đại cũng làm gia tăng rào cản. Quyền sở hữu đất truyền thống của các cộng đồng thổ dân được công nhận từ năm 1992, buộc mọi dự án lớn phải tham khảo ý kiến và đáp ứng nhu cầu của họ, tạo ra khả năng tranh chấp pháp lý kéo dài. Tất cả những điều này đã tạo thành chuỗi thách thức liên tiếp, khiến các ý tưởng về dự án đã bị bỏ dở từ thập niên 1940-1970 và hiện vẫn chỉ ở giai đoạn nghiên cứu. Tương lai nào cho dự án khổng lồ? Dẫu vậy, giấc mơ Bradfield chưa bao giờ hoàn toàn biến mất. Trong bối cảnh biến đổi khí hậu là một trong những quốc gia khô hạn nhất trên thế giới, xứ sở chuột túi ngày càng phải đối mặt với hạn hán nghiêm trọng hơn. Điều này đã dẫn đến hậu quả là nông nghiệp bị đình trệ, việc làm mất đi và nhiều thị trấn có nguy cơ ngày số 0, tức là cạn kiệt hoàn toàn nguồn nước. Vào năm 2020, thị trấn Stanthorpe ở Queensland đã phải nhập tới 20 xe bồn nước mỗi ngày trong suốt 18 tháng, làm tiêu tốn khoảng 9.625.000 đô la trước khi trời mưa trở lại. Hạn hán cũng kéo theo cát bụi, gây bão bụi khổng lồ như vào năm 2018 ở Sydney và nhiều thành phố lớn đã bị phủ kín trong lớp bụi đỏ, ảnh hưởng đến sức khỏe cộng đồng và sản xuất nông nghiệp. Trong bối cảnh ấy, ý tưởng xây dựng một biển nội địa tại Outback lại được nhắc lại với các biện pháp hiện đại tối ưu hơn. Những người ủng hộ hy vọng biển nhân tạo có thể làm giảm bốc hơi, tạo hiệu ứng hồ tăng lượng mưa tới 15% và mở ra cơ hội phát triển các thành phố ven hồ, thậm chí hình thành những hệ sinh thái mới giữa sa mạc. Tuy nhiên, các vấn đề vẫn rất nghiêm trọng, bao gồm việc chi phí khổng lồ lên tới hàng trăm tỷ đô la, đất đai xung quanh bị nhiễm mặn và nguy cơ xâm phạm văn hóa, tín ngưỡng của cộng đồng bản địa gắn bó hàng nghìn năm với hồ Erie. Nếu một ngày dự án này được thực hiện, kịch bản tương lai có thể sẽ rất đặc biệt. Năm đầu tiên, hồ Erie sẽ đạt 30% dung tích, nhưng sau 3 năm thì độ mặn có thể chuyển sang mức nguy hiểm. Đến 10 năm sau, khi khí hậu cục bộ thay đổi với lượng mưa tăng 15% trong phạm vi 100 km, và sau vài thập kỷ, nơi đây có thể trở thành một hệ sinh thái thịnh vượng nhưng cũng có thể sụp đổ dưới sức nặng của muối. Bởi lẽ trong lịch sử đã từng ghi nhận sự kiện Địa Trung Hải suýt khô hạn cách đây 5 triệu năm, rồi được Đại Tây Dương bơm đầy trong 2 năm, mở ra một kỷ nguyên bùng nổ đa dạng sinh học. Dẫu vậy, đó là tự nhiên, còn đây là sự can thiệp của con người, nên phép thử này có được lặp lại tại Úc hay không vẫn là một câu hỏi bị bỏ ngỏ. Song vấn đề lớn nhất không phải là công nghệ mà là đạo đức. Với người Arabana, vùng đất này chứa đựng những câu chuyện tổ tiên cổ xưa và không thể bị nhấn chìm. Về kinh tế thì việc đánh cược hàng trăm tỷ đô la, trong khi các cộng đồng thổ dân vẫn còn nhiều khó khăn cũng là rào cản lớn. Nhìn lại một thế kỷ qua, từ giấc mơ của Charles Sturt cho đến những bản vẽ táo bạo của John Bradfield, dự án biển nội địa đã trở thành một biểu tượng khát vọng cho chinh phục thiên nhiên của nước Úc. Dù trải qua nhiều lần khởi động rồi bị bác bỏ bởi chi phí khổng lồ, khó khăn kỹ thuật và những lo ngại về môi trường, nhưng ý tưởng ấy vẫn không ngừng được nhắc lại qua các thế hệ. Thay vì một công trình vĩ đại, di sản mà nó để lại chính là nguồn cảm hứng để suy nghĩ về những hướng đi bền vững hơn trong việc quản lý và ứng phó với hạn hán. Trên đây là toàn cảnh về kế hoạch làm ngập vùng Outback trị giá 200 tỷ đô la của Úc. Theo các bạn, liệu quốc gia này có thể giải quyết được các thách thức để thành công tối ưu hóa vùng lãnh thổ rộng lớn của mình hay không? Hãy để lại bình luận bên dưới video này để chúng mình và mọi người cùng được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.